Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 43, đúng vào lúc đám cưới của Lý Mộ Uyển cùng Tôn Chấn Vĩ chuẩn bị được diễn ra, nơi đây đột nhiên rung động. Ngay sau đó, từ dưới mặt đất, một luồng ánh sáng liền phóng thẳng lên trời cao. Chứng kiến dị tượng cỡ này, nơi đây nhất thời náo loạn. Rất nhanh, những tiếng xì xào cũng liền vang lên. Theo lời của mọi người, dị tượng như vậy ắt hẳn là Vân Thiên Tông có người đột phá Nguyên Anh. Thế nhưng, khi hỏi đám trưởng lão Vân Thiên Tông, bọn họ đều không biết là ai vừa đột phá. Bởi vậy, nơi đây lại tiếp tục ồn ào. Bất chợt, Lượng Phi thanh âm vang lên quát: "Hẳn là tên trộm khi trước ta đã từng gặp, lão phu rất muốn Nguyên Anh của hắn." Dứt lời, hắn không chần chừ mà phóng thẳng về phía cái lỗ thủng phía dưới sân kia và chui vào bên trong, thanh âm đồng thời quát: "Người nghĩ nơi đây là chỗ không người hay sao? Mau ra đây cho ta." Lời nói vừa dứt, một đạo thần thức như tia chớp đột nhiên lao tới phóng trúng người Lượng Phi, khiến hắn chỉ có thể hét lên một tiếng đau đớn. Thấy thế, ở bên ngoài, đám trưởng lão Vân Thiên Tông giật mình, ngay lập tức liền lấy ra pháp bảo chuẩn bị công kích. Lúc này, Lý Mộ Uyển trong chiếc váy đỏ thắm cũng chậm rãi đi ra, nhìn Tôn Chấn Vĩ, nàng liếc hắn một cái vẻ đầy khinh bỉ. Còn Tôn Chấn Vĩ chẳng cần biết gì, hắn ta cứ thế hừng hực lao đến cái hố sâu kia. Thấy vậy, chắc hắn là Tôn Lăng Vũ quát: "Chấn Vĩ, ngươi trở vào cho ta, đây không phải là nơi ngươi có thể đến." Thế nhưng, chưa kịp để Tôn Chấn Vĩ đáp lại, một thanh âm đã vang lên đáp: "Nếu đã đến thì không cần phải đi nữa." Nghe vậy, Tôn Chấn Vĩ sững người, bởi vì hắn nhận ra đây chính là thanh âm của người khi trước gặp Lý Mộ Uyển. Còn Vương Lâm, nói xong, anh ấy liền chậm rãi xuất hiện trước ánh mắt sợ hãi của toàn trường, trên tay xách cổ Lữ Phi mặt đang trắng bệch. Phía xa, nhìn thấy Vương Lâm, cái tên Tống Thanh liền động, công kích chuẩn bị phóng ra thì ánh mắt Vương Lâm đột nhiên liếc tới. Chạm phải ánh mắt ấy, Tống Thanh sợ hãi vội vàng nói: "Đạo hữu, việc này là hiểu lầm mà thôi." Còn Vương Lâm chẳng thèm đáp lại, anh ấy đột nhiên dang rộng tay rồi nhìn Lý Mộ Uyển nói: "Uyển Nhi, tới đây." Nghe thế, Lý Mộ Uyển liền vui vẻ chạy tới, xung quanh tất cả đều phải dạt ra nhường đường cho nàng. Thấy vậy, Tôn Chấn Vĩ tức giận định đuổi theo thì Vương Lâm đột nhiên quát: "Tử!" Tiếng quát vừa dứt, một đạo thần thức liền tản ra và xuyên qua đại não của Tôn Chấn Vĩ. Ngay lập tức, tên kia thân hình liền mềm nhũn rồi ngã nhào xuống mặt đất. Thấy thế, Tôn Lăng Vũ liền chạy lại đỡ con mình lên, trên tay cầm đan dược run lẩy bẩy. Đáng tiếc, tên kia đến một hơi thở cũng không còn. Lúc này, Tôn Lăng Vũ run rẩy quát: "Vì sao?" Nghe thế, Vương Lâm lặng yên không đáp. Còn Lữ Phi bị Vương Lâm xách cổ, hắn ta nặng nề nói: "Muốn lấy mạng ta thì cứ làm, cần gì phải làm nhục lão phu." Nghe vậy, Tống Thanh giật mình bước lên hướng quyền về phía Vương Lâm nói: "Tiền bối, Vân Thiên Tông chúng ta không biết Lý trưởng lão là cố nhân của tiền bối, việc này là chúng ta sai, mời vào trong nói chuyện có được không?" Nghe vậy, Vương Lâm chỉ tay vào Tôn Lăng Vũ quát: "Đây là ân oán của Vương Mỗ và hắn, nếu ai nhúng tay vào thì đừng trách tại hạ vô tình." Nghe vậy, Tôn Lăng Vũ gầm lên, ngay sau đó, lão ta liền xuất ra hàng chục phi kiếm bao phủ lấy cơ thể mình. Lấy tu vi Nguyên Anh trung kỳ, Tôn Lăng Vũ liền leo lên, phi kiếm phóng về phía trước cùng Vương Lâm giao chiến. Thấy vậy, Vương Lâm chớp mắt, cực cảnh thần thức lại phóng ra, liền lao về phía đối thủ. Chớp mắt sau, Tôn Lăng Vũ đã bị cực cảnh đánh trúng, Nguyên Anh lập tức bay ra và bỏ chạy. Đáng tiếc, Vương Lâm đã liền lấy ra cốt kính và giam cầm Nguyên Anh của lão ta lại. Sau đó, thu Nguyên Anh về, Vương Lâm liền đưa cho Lý Mộ Uyển, rồi nhẹ nhàng nói: "Cho cô, cầm lấy mà luyện đan." Nghe thế, Uyển Nhi nhẹ gật đầu đáp: Cái này có thể luyện chế ra một viên linh đan có phẩm chất rất cao." Thấy vậy, đám người Vân Thiên Tông ở phía xa sợ hãi lùi lại. Đáng tiếc, Vương Lâm không cho chúng chạy thoát. Chỉ trong nháy mắt, lấy cấm phiên bao phủ Lữ Phi, Vương Lâm liền ôm Lý Mộ Uyển tiến về phía trước một đường truy sát đám Nguyên Anh kỳ của Vân Thiên Tông. Cùng lúc đó, bên trong Vân Thiên Tông, 5 đạo thần thức cực mạnh cũng liền phóng ra, thanh âm vang lên quát: "Dừng tay!" Nói xong, bọn họ liền lao đi. Đáng tiếc, tốc độ của Vương Lâm quá nhanh, chỉ trong tích tắc, cực cảnh thần thức nhanh chóng tản ra liên tục, lao về phía đám Nguyên Anh tu sĩ đang bỏ chạy. Chỉ tích tắc sau, Vương Lâm đã trực tiếp lấy mạng 3 người, Nguyên Anh thì bị cốt kính giam cầm và thu lại rồi đưa cho Lý Mộ Uyển. Cứ như thế, trong tích tắc thôi, đám Nguyên Anh của Vân Thiên Tông tổng cộng có 9 người, chớp mắt vậy mà đã bỏ mạng 5 người, chỉ còn lại 4 tên mà thôi. Tới đây, Vương Lâm mới dừng lại nhìn về phía 5 gã lão tổ tu vi Nguyên Anh hậu kỳ ở phía trước. Thấy một màn hạ sát của Vương Lâm, lão sao hỏa Trần Bách Lương liền thi triển pháp bảo, Tử Mạc Trùng liền xuất hiện, lao về phía đối thủ. Đối diện với nó, Vương Lâm liền dùng cấm phiên tỏa ra một lớp màng phòng ngự, bao phủ lấy mình và Lý Mộ Uyển bên trong. Sau đó, cực cảnh liền xuyên qua mây đen, lao về phía mi tâm Trần Bách Lương. Rất may, đúng vào lúc đó, tên kia đã dùng dao huyết thuẫn thành công phá đi cực cảnh. Sau đó, hắn ta lại tiếp tục công kích Vương Lâm. Đến đây thì hết tập 44 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.